Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về rối loạn tiền đình. Thì tiền đình nó nằm ở sau ốc tai, nó có cái vai trò là giữ cái tư thế thăng bằng cho cơ thể và điều khiển cái hệ thống giữ thăng bằng này, đó chính là dây thần kinh số 8. Vì vậy khi mà chúng ta bị tổn thương thần kinh, tổn thương dây thần kinh số 8 thì chúng ta rất dễ bị rối loạn tiền đình. Trường hợp mà bị tắc nghẽn mạch máu nuôi não, thiếu máu não cũng dễ gây ra rối loạn tiền đình. Và có một cái nguyên nhân mà chúng ta ít quan tâm, đó chính là cái sự ô nhiễm môi trường, ô nhiễm tiếng ồn, ô nhiễm không khí cũng dễ gây ra rối loạn tiền đình. Thậm chí khi chúng ta bị căng thẳng, bị stress cũng gây ra rối loạn tiền đình. Thực ra thì các bạn nên biết chúng ta có hai dạng rối loạn tiền đình. Một là rối loạn tiền đình ngoại biên mà đa số chúng ta thường hay mắc phải do những cái tổn thương của tiền đình tay trong, và nó làm cho chúng ta muốn nôn ói, và thậm chí ngay cả khi nằm chúng ta cũng bị chóng mặt. Còn rối loạn tiền đình trung ương á, thì do tổn thương của tiền đình thân não, tiểu não, và nó ít gây ra cái cảm giác nôn ói cũng như là chóng mặt khi nằm, mà chủ yếu là chúng ta sẽ rất là chóng mặt khi mà đi đứng di chuyển. Tuy nhiên dầu là cái dạng rối loạn tiền đình nào thì với cái cách chữa của viện chẩn thì những cái giải pháp gần như là giống nhau. Để giải quyết chúng ta sẽ thực hiện các bước sau. Thứ nhất, chúng ta sẽ dùng que giò gạch khắp mặt, và chúng ta gạch kỹ vùng trán nơi phản chiếu của đầu. Chúng ta gạch hai bên thái dương. Sau đó chúng ta sẽ gạch 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Vùng thứ nhất, vùng thứ hai, vùng thứ ba, vùng thứ tư, vùng thứ năm, vùng thứ 6 khoanh hai bên lỗ tai từ trước ra sau. Chúng ta tăng cường thêm vùng thứ 7, vùng thứ 8, vùng thứ 9 và vùng thứ 10. Mỗi vùng như vậy chúng ta sẽ gạch từ 20 cho đến 30 đường. Sau đó chúng ta sẽ gạch vào vùng da đầu. Chúng ta gạch khắp phần da đầu và tập trung vào cái đường ở giữa từ mí tóc cho đến đỉnh đầu. Chúng ta cũng gạch vào cái vùng ở mé trên lỗ tai, xung quanh lỗ tai, và ở vùng sau tai sát với chân lỗ tai, cả hai bên. Sau đó chúng ta sẽ dây bộ huyệt. Đây là bộ huyệt mình đã kết hợp giữa bộ thông nghẽn nghẹt, ổn định thần kinh cũng như là một số những huyệt có tác dụng hỗ trợ như là giảm đau, giảm chóng mặt. Bộ huyệt gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 14 nằm dưới chân lỗ tai bên trái, bên phải. Cái đến là huyệt 275 từ huyệt 14 chết lên bên trái, bên phải. Huyệt 61 ngay hốc mũi bên trái, bên phải. Huyệt 19 dưới chân mũi. Huyệt 124 là giao điểm của cái đường ngang giữa trán mé ngoài tròng đen con mắt kéo lên bên trái, bên phải. Huyệt 34 từ đầu mày chết lên bên trái, bên phải. Huyệt 26 nằm giữa hai đầu mày. Huyệt 103 nằm giữa trán. Huyệt 300 là giao điểm của cái đường ở mé 3/4 ở mé trên của trán và mé trong tròng đen con mắt kéo lên bên trái, bên phải. Huyệt 126 nằm ở trục giữa dưới mí tóc trán. Huyệt 130 giao điểm của ở đường cong chân mày và đuôi mắt kéo ra bên trái, bên phải. Huyệt 189 khi chúng ta dùng tay vuốt vào vùng sống mũi, chúng ta sẽ thấy có một cái G nổi lên, đó là huyệt 189. Huyệt số 3 ngay hốc mũi kéo ra giữa tròng đen con mắt kéo xuống bên trái, bên phải. Huyệt 74 trung điểm của đường cong cánh mũi bên trái, bên phải. Huyệt 74 này nó liên hệ đến ở dây thần kinh số 8. Huyệt 63 ngay nhân trung.
Huyệt 156, mé ngoài đường cong ụ cầm và chân mũi kéo xuống bên trái, bên phải. Cuối cùng là huyệt số 0, bên trái, bên phải. Chúng ta sẽ bấm 3 lần cách khoảng. Sau khi bấm một huyệt xong, chúng ta tiếp tục dùng que giò dây ấn vào 10 đầu ngón tay, 10 đầu ngón chân. Nơi nào mà chúng ta có điểm đau, chúng ta sẽ dây ấn kỹ. Và chúng ta cũng dây vào cái khớp thứ nhất của ngón ngón giữa của bàn tay trái, cũng như là ngón cái của bàn tay trái. Nếu có điểm đau, chúng ta sẽ dây ấn kỹ. Chúng ta cũng dây vuốt vào 10 đầu ngón tay, 10 đầu ngón chân, và chúng ta cũng dây vuốt vào 10 cái kẽ ngón tay, kẽ ngón chân. Nếu mỗi ngày chúng ta thường xuyên dây ấn vuốt vào những cái kẽ ngón tay, kẽ ngón chân, chúng ta sẽ giải tỏa được những cái bế tắc trong cơ thể. Và các bạn chú ý, khi chúng ta mà dây vào những cái kẽ ngón tay á, nơi nào mà nó đau, chúng ta sẽ cảm nhận dường như nó có những cái hạt rất là nhỏ, khó để nhận biết. Chúng ta phải để ý kỹ, chúng ta mới thấy. Chúng ta dây nhiều lần như vậy, đến khi những cái hạt, những cái điểm cộm đó nó tan đi, thì chúng ta có thể giải quyết được những cái bế tắc trong cơ thể của chúng ta. Và chúng ta cũng có một cái đồng ứng. Chúng ta nắm bàn tay lại thì bàn tay nó sẽ tương ứng với cái đầu, và khi đó chúng ta có thể cúi đầu xuống hoặc ngửa đầu lên. Chúng ta tác động vào đây là cái vùng cổ vai gáy của mình. Chúng ta xem cái vị trí nào mà chúng ta phát hiện điểm đau, và chúng ta cũng dây ấn vuốt để chúng ta tìm điểm đau. Chúng ta cũng dây ấn vuốt vào cái vùng cổ chân, nó cũng tương ứng với cái vùng cổ vai gáy của chúng ta. Chúng ta cũng còn một cái điểm nữa, đó là cái điểm ở mu bàn chân. Nếu chúng ta hình dung cái phần gan bàn chân, đó là cái khuôn mặt của chúng ta, thì cái phần mu bàn chân nó sẽ tương ứng với cái phần sau, cái phần cổ vai gáy. Chúng ta sẽ dây ấn tìm điểm đau, và thường cái điểm đau nó nằm ở cái khoảng kẽ của cái ngón giữa và ngón trỏ của bàn chân trái. Nói chung, khi nào chúng ta tìm được điểm đau, đó là cái điểm có thể giúp chúng ta giải quyết được căn bệnh của mình. Sau khi đã tác động vào tay, vào chân, chúng ta sẽ tác động trực tiếp vào cái vùng cổ vai gáy. Chúng ta đánh từ phần mí tóc đánh xuống cái vùng cổ vai gáy, trên cái cột sống lưng nè. Chúng ta đánh qua cả hai bên. Ở phần cổ vai gáy này, nó có hai cái đường cơ gân. Đây là hai cái vùng cơ than đó các bạn. Thì chúng ta sẽ dây ấn vào ở cái điểm lõm ở ngay giữa, cũng như là ở cái vùng hõm ở hai bên. Chúng ta dây ấn vào, chúng ta sẽ cảm giác rất là đau. Và khi chúng ta dây vào, chúng ta sẽ cảm thấy giải tỏa được cái cơn đau của mình. Sau khi dây ấn tác động, chúng ta sẽ dùng ngải cứu điện hoặc máy sấy tóc chúng ta hơ. Hôm nay mình sẽ sử dụng ngải cứu điện để cho các bạn tiện theo dõi. Chúng ta sẽ bật ngải cứu điện cho nóng lên, sau đó chúng ta sẽ hơ trước vào vùng mặt. Mình sẽ làm qua rất nhanh ở một vài vị trí cho các bạn xem thôi. Chúng ta hơ vào vùng trán, chúng ta hơ vào vùng phản chiếu của đầu, chúng ta cũng hơ hai bên thái dương, chúng ta hơ xung quanh
lỗ tai. Và chúng ta cũng cho hơi nóng đi vào lỗ tai, chúng ta hơi kỹ vùng này. Chúng ta hơi cả hai bên tai, sau đó chúng ta sẽ hơi vào vùng đầu. Và chúng ta hơi kỹ vào cái đường ở giữa đầu. Nhất là vùng đỉnh đầu. Sau đó chúng ta sẽ hơi vào vùng cổ vai gáy. Và thậm chí chúng ta không chỉ hơi vào vùng cổ vai gáy mà chúng ta nên hơi cả cái vùng cột sống. Bởi vì có những trường hợp á, chúng ta không phải chỉ bị rối loạn tiền đình do thoái hóa đốt sống cổ các bạn, mà có khi do chúng ta bị thoái hóa cả cái vùng thắt lưng, vùng xương cụt hay bất cứ vị trí nào trên lưng, cũng làm cho máu không đưa lên não được. Nó cũng làm cho chúng ta bị rối loạn tiền đình. Sau đó chúng ta sẽ hơi vào vùng bàn tay, bàn chân, và chúng ta cũng làm một cái đồng ứng. Chúng ta tạo ra một cái lỗ tai như thế này. Chúng ta cũng hơi vào. Chúng ta hơi cả hai bên lỗ tai. Có những trường hợp nặng á, do thoái hóa cả cái vùng thắt lưng nè. Vì vậy mà nó sẽ ảnh hưởng đến cả cái vùng chi dưới của chúng ta. Chúng ta cần tác động cả cái vùng chi dưới luôn. Chúng ta sẽ dùng cái cào, cái lăn, bất cứ dụng cụ nào chúng ta có thể tác động vào cái vùng chi dưới. Thí dụ như mình dùng cái cào này, hoặc là dùng cái lăn cầu gai đôi lớn, hoặc là chúng ta dùng muỗng inox, chúng ta dùng cái thẻ đi đánh gió nè, hoặc là chúng ta dùng đồng xu, bất cứ cái gì mà chúng ta có thể tác động được. Và vì đây là một cái vùng tác động ở diện rộng, cho nên chúng ta không cần phải đánh dầu cù là, chúng ta sẽ dùng dầu dừa. Và chúng ta cũng không dùng dầu dừa thông thường. Mình vẫn thường sử dụng dầu dừa lô hội. Bởi vì sau khi mà tác động xong thì dường như là toàn bộ dầu dừa lô hội đó nó sẽ được rút hết vào da. Và thậm chí nó sẽ giúp cho chúng ta đẹp da hơn. Chúng ta sẽ đánh từ vùng xương cụt, chúng ta đánh xuống vùng mông, rồi đến vùng bắp đùi, qua đến vùng nhượng, rồi vùng bắp chân. Chúng ta sẽ tác động cả ở hai bên của chân và cả hai bàn chân, sẽ rất là hiệu quả. Có một cái điều này mình cũng muốn nhấn mạnh với các bạn là khi mà gạch mặt á, thì các bạn gạch kỹ giùm mình cái vùng này. Vùng ở mé sau tai, sát chân lỗ tai và ở mé trên, nó sẽ có hai cái huyệt 200, 201. Trị rối loạn tiền đình rất hay. Và sở dĩ mà mình không đưa vào bộ huyệt, bởi vì mình muốn đơn giản hóa cho các bạn, tránh làm cho các bạn bị rối. Và cũng vì chỉ cần gạch tác động như vậy là đã có hiệu quả rồi. Chúng ta tác động cả hai bên, sẽ có một bên rất là đau. Có nhiều bạn cho rằng không có thời gian và bộ huyệt quá dài, không thể nào nhớ hết. Thôi thì để đi bệnh viện hoặc là đi mua thuốc về uống cho nó nhanh. Theo các bạn thì giải pháp nào giúp cho chúng ta đỡ tốn thời gian hơn? Nhanh nhất vẫn là sử dụng thuốc ngay trên khuôn mặt của chúng ta. Mình đang chữa trị cho một bạn bị rối loạn tiền đình. Cái gốc từ thoái hóa đốt sống cổ và thoái hóa cả đốt sống lưng, vùng thắt lưng. Vì vậy mà bạn ấy bị khá nặng và mình phải chữa trị cho bạn ấy cả một tuần. Tất nhiên ban ngày mình sẽ làm cho bạn ấy với những bước mà mình vừa hướng dẫn các bạn, và ban đêm bạn ấy sẽ tự thực hiện những cái cách đơn giản như là dây ấn, vuốt hơi. Sau một tuần thì
cơn chóng mặt đã giảm đi rất nhiều. Chúng ta phải kiên trì và phải tin tưởng vào chính cơ thể của chúng ta có khả năng tự chữa lành. Mình xin chúc các bạn đã thành công với những cái giải pháp mà mình chia sẻ. Trước khi dứt lời, con xin cảm ơn Thầy Tổ Bùi Quốc Châu, người đã phát minh ra phương pháp diện chẩn. Đồng thời cũng xin cảm ơn tất cả những thầy cô đã có những đóng góp cho sự phát triển của diện chẩn. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.